Đây là Bison Blackpink, không phải Blackpink này nhé. Đây là Switch Linear, có cấu tạo top housing nylon, stem palm, bottom housing nylon tổng hợp. Switch có lực nhấn vào khoảng 45 gram. Theo đánh giá của mình, Switch cho ra âm khá là to. Anh em cùng nghe qua sound test nhé.